Quy tắc kinh dị dành cho nhân viên thư viện đêm. Phần 5. Đó là một đêm tồi tệ. Chúng tôi có những đêm như vậy ở đây, như bạn đã biết. Nhưng dù vậy thì đây vẫn là một đêm đặc biệt tồi tệ. Winley đã vô tình mở khóa một cánh cửa thuộc quy tắc 5. Tôi đã bị tê liệt bởi cái bình pha cà phê được nhắc đến ở quy tắc 8. Và chúng tôi đã bị mắc kẹt trong khi thư viện bị mất điện do bão tuyết giữa mùa đông. Chúng tôi có một máy phát điện để làm những việc như giúp chúng tôi không bị chết cóng khi tuyết phủ đầy bên ngoài tòa nhà. Và như tôi đã đề cập trước đó, chúng tôi đã quá quen với việc mất điện, nên chúng tôi có cả một hệ thống để kiểm tra những ai ra và vào hoạt động ngoại tuyến. Nhưng có điều gì đó kỳ lạ hơn về nơi không có gì ngoài những chiếc đèn khẩn cấp tồi tàn đang bật sáng này. Tôi không sợ bóng tối, nhưng tôi cũng không phải là kẻ hoàn toàn ngu ngốc, nên tôi sợ thư viện khi cần phải sợ, và đêm đó có rất nhiều lý do để sợ. Chỉ có ba chúng tôi, Winley và Matt, tất cả cùng nhau túm tụm sau bàn lưu hành. Không có khách hàng nào đến, vì không ai có thể ra khỏi nhà của họ. Và mặc dù về mặt lý thuyết có rất nhiều thứ mà chúng tôi có thể làm, nhưng chúng tôi đã đi đến một thỏa thuận ngầm rằng việc chia nhau ra sẽ là hành động ngu ngốc như một bộ phim hạng B. Vì vậy, chúng tôi không còn gì để làm ngoài việc chờ đợi và nói chuyện. Matt không phải là người hay trò chuyện trừ khi anh ấy có tâm trạng thích hợp, nhưng tôi đoán đêm đó đã đủ để khiến anh ấy bộc lộ điều đó. Chứng nghiện rượu của anh ấy cũng vậy. Tôi chưa bao giờ thấy anh ấy uống rượu trong khi làm việc trước đây, nhưng hiện tại thì cũng chả có khách khứa gì, nên việc đó không nghiêm trọng lắm. Ngoài ra, cơ sở của anh ấy, công việc kinh doanh của anh ấy, nó ở ngoài tầm kiểm soát của tôi để đặt câu hỏi. Anh ấy vẫn chưa say, nhưng anh ấy đã nốc rượu bourbon gần như suốt đêm, và rõ ràng là anh ấy đã ít kiềm chế hơn bình thường một chút. Cái nơi chết tiệt này, anh ta lẩm bẩm, nâng ly lên hỏi ý tôi. Tôi lắc đầu. Tôi không uống rượu, điều mà Matt biết và đã biết từ trước đó, nhưng đó là niềm an ủi duy nhất anh ấy có thể đưa ra vào lúc này. Anh có nghĩ nó sẽ luôn xứng đáng không? Tôi hỏi anh ấy, giữ cho thư viện hoạt động ấy. Winley cố gắng trông cái ly của Matt khi anh ấy không để ý, khiến nó ăn ngay một cú vả vào sau đầu. Tôi khá chắc chắn rằng nó đã ở độ tuổi hợp pháp để uống rượu, nhưng Matt luôn coi nó như con mình, nên không thể vô cảm truyền cho nó bất kỳ thói quen xấu nào. Tôi không biết liệu nó có từng xứng đáng bao giờ không, anh thừa nhận. Nhưng giờ đó là trách nhiệm của tôi. Tôi đứng dậy khỏi chỗ ngồi, chồm người lên bàn để đối diện hoàn toàn với anh ấy. Bây giờ ý anh là sao? Matt lưỡng lự. Chúa ơi, tôi cần hút một điếu thuốc, anh thở dài. Nó phức tạp lắm. Tòa nhà này không thể rơi vào tay người khác được. Người đàn ông sở hữu nó trước tôi, anh ấy không điều hành nó như một thư viện, nhưng anh ấy điều hành nó với cùng sự hiểu biết mà chúng ta có ngày nay. Trước khi tôi tiếp quản, nó là tiệm giặt ủi. Gần quá, tôi lẩm bẩm trong miệng. Cái gì? Ồ, không có gì. Tôi chỉ nghĩ đó có thể là một tiệm giặt ủi vì... Đừng bận tâm. Nói tiếp đi. Matt tiếp tục. Tên anh ấy là Jung Hiyoshi. Anh ấy và bố di cư đến đây từ Osaka khi còn ở tuổi thiếu niên, sau khi mẹ anh ta qua đời, và bố anh đã mua tòa nhà từ một đại lý bất động sản thương mại với giá gần như cho không. Về cơ bản thì nó không có vấn đề gì cả, không có sai sót gì với nền móng, không có chập điện, không có gì mà các thanh tra viên có thể tìm thấy. Ông ấy biết rằng việc họ bán nó với giá rẻ như vậy là vô lý, nhưng ông chỉ nghĩ là họ muốn loại bỏ nó. Vào thời điểm đó, nó chưa được sử dụng vào bất kỳ mục đích nào. Điều đó có nghĩa là nó đủ dễ dàng để cải tạo. Và gia đình Hiroshi đã điều hành một dịch vụ giặt ủi ở Nhật Bản, nên họ biết mình đang làm gì. Họ kiếm được tiền khá nhanh chóng. Mọi chuyện ban đầu diễn ra suôn sẻ. Họ đã thích nghi tốt, hòa nhập với cộng đồng. Jung đang học năm thứ 2 trung học, nên không có gì ngạc nhiên khi có một số chuyện nhảm nhí về phân biệt chủng tộc xảy ra, nhưng phần lớn mọi việc diễn ra khá suôn sẻ. Anh ấy đã kết bạn, gặp một cô gái, tốt nghiệp, cưới cô ấy. Matt dừng lại, uống hết cốc đồ uống hiện tại và rót đầy nửa ly. Họ bắt đầu cố gắng có con khoảng 5 năm sau đó, nhưng không thành công. Cả hai đều đã thực hiện tất cả các xét nghiệm, và các bác sĩ cho biết mọi thứ dường như vẫn hoạt động bình thường. Theo ý tôi, vũ trụ đang tìm kiếm một kẻ khốn khổ nào đó sẽ thừa kế nơi này vào một ngày nào đó. Vậy chờ đã, làm sao mà anh lại làm được điều đó? Winley hỏi. Sao anh lại gặp được họ? Anh không có vẻ gì là kiểu người hay đi giặt ủi. Matt uể oải giơ tay ra hiệu Winley đợi. Tôi sẽ kể tới đó, anh nói. Dù sao thì, họ không những không thể có thai mà cũng vào khoảng thời gian đó, Jung phát hiện ra bố mình bị bệnh ung thư. Nó đã lan đến các hạch bạch huyết của ông ấy trước khi họ phát hiện ra nó.
và nó nặng đến mức không có bác sĩ ung thư nào mà họ khám qua, đề nghị họ nên thử điều trị. Bác sĩ nói rằng điều đó sẽ chỉ khiến ông ta đau đớn hơn mà thôi, cũng như khiến cơ thể ông phải chịu nhiều căng thẳng hơn. Rõ ràng là Trung và vợ anh ấy đã gác lại ý tưởng có con. Bố anh ấy suy giảm sức khỏe đáng kể, và một buổi tối, ông gọi Dung đến bên giường bệnh để nói chuyện. Về kinh doanh, về tất cả mọi thứ. Trung đã cố gắng nói với ông rằng điều đó không quan trọng, rằng anh ấy sẽ tự mình xử lý mọi vấn đề hiển nhiên khi thời cơ đến, nhưng bố anh nhất quyết không đồng ý. Có những điều Dung không biết, bố anh ấy nói, những điều mà anh phải chuẩn bị sẵn sàng đối mặt. Dung đã dành khá nhiều thời gian ở cửa hàng, đặc biệt là trong vài năm kể từ khi anh ấy tốt nghiệp trung học, nhưng gần như không nhiều bằng bố anh, và không bao giờ ở một mình. Bố anh ấy đảm bảo điều đó. Sự khác biệt lớn nhất giữa lúc đó và bây giờ là giờ làm việc của họ là giờ hành chính. Họ mở cửa vào ban ngày, 9 giờ sáng đến 7 giờ tối trong tuần, 9 giờ sáng đến 5 giờ vào cuối tuần. Mọi thứ bình yên hơn vào ban ngày. Willy có thể xác nhận điều đó phải không? Ồ, vâng, Willy đồng ý. Ý em là không chỉ mọi thứ đều dừng lại mà nó hoàn toàn khác. Nếu anh chỉ ở đây vào ban ngày thì anh hoàn toàn có thể coi mọi thứ là bình thường. Chính xác, Matt đồng tình. Vì chưa từng ở đây sau giờ đóng cửa, Trung không biết phải cảnh giác. Và điều nguy hiểm nhất các cậu có thể làm trong tòa nhà này là lơ là cảnh giác. Bố anh ấy phải chắc chắn rằng anh ấy đã sẵn sàng cho những gì sắp xảy ra. Thế là Dung ngồi xuống bên giường của người bố, và ông lão bắt đầu kể lại một câu chuyện. Một câu chuyện mà Trung sau này kể lại cho tôi. Nó đã diễn ra như thế này. Ngày xưa, có một nhà thảo dược học. Cô ấy làm việc lặng lẽ và kín đáo tại nhà mình trong nhiều năm, nhưng cuối cùng lượng khách hàng của cô ngày càng lớn đến mức cô phải mở rộng không gian nhỏ của mình và tìm đến một chủ đất địa phương để thuê đất của ông ta. Ông ta chỉ có một chỗ còn trống thôi, ông nói với cô vậy, nhưng cô được chào đón nếu chấp nhận giá thuê. Cô ấy bị sốc, cô ấy đã sẵn sàng để bị phản đối, nếu không muốn nói là từ chối thẳng thừng. Đã qua rồi thời đại xét xử phù thủy thực sự. Tuy nhiên, đàn ông vẫn không có xu hướng quá tử tế với phụ nữ trong ngành y. Chưa kể những người đã mở cơ sở kinh doanh lương thiện của riêng mình để hành nghề y. Nhưng ông này hoàn toàn không quan tâm đến hoạt động của cô miễn là cô trả đủ tiền cho ông ta mỗi tháng. Vì vậy cô đã ký hợp đồng ngay và luôn, và thế là xong. Tòa nhà đã thuộc về cô ấy. Một vài năm trôi qua và tất cả đều diễn ra suôn sẻ. Người phụ nữ này chưa bao giờ kết hôn và cũng không sinh con, nhưng cô ấy thành công, phát triển và là trụ cột trong cộng đồng của mình. Cô ấy chữa lành người bệnh, xoa dịu những người đau khổ và giúp đỡ những người đang phải chịu đựng thoát khỏi cuộc sống này để sang thế giới bên kia. Cho đến khi điều không thể ngờ xảy ra. Tất nhiên, vấn đề sức khỏe là câu chuyện khó nói trước. Có rất nhiều trường hợp cô ấy không thể chữa khỏi, nhưng chuyện này rất khác. Một buổi tối, một người mẹ hối hả bước vào hiệu thuốc, ôm theo đứa con trai. Đứa bé được quấn trong một chiếc chăn, và cô dược sĩ tưởng sẽ nhìn thấy một đứa trẻ sơ sinh. Nhưng khi mẹ thằng bé đặt nó xuống bàn làm việc trong cửa hàng, cô thấy rằng đó là một cậu bé, có lẽ khoảng 5 hoặc 6 tuổi. Thằng bé bị sao vậy? Cô dược sĩ hỏi, lao đến bên cạnh nó. Nó bị sốt, mẹ cậu bé trả lời. Tôi đã tắm cho thằng bé bằng nước lạnh, không cho nó ăn, cho nó uống nhiều nước. Không gì có thể làm cho nó hạ nhiệt. Làm ơn hãy cứu con tôi. Tất nhiên, dược sĩ nói, cho nó một ít chiết xuất vỏ cây liễu và nó sẽ khỏe lại thôi. Mẹ của cậu bé nắm chặt tay nhà thảo dược. Cảm ơn, bà ấy nói. Tôi không có nhiều tiền, nhưng tôi sẽ trả những gì có thể. Nhà thảo dược lắc đầu từ chối. Tôi không nhận đâu, cô nhấn mạnh. Công việc của tôi kiếm đủ sống rồi. Sau khi lấy xong thuốc, cô lật cậu bé nằm ngửa và dùng miếng bọt biển làm ướt môi cậu để kích thích chúng mở ra. Cậu bé không còn ý thức nữa, nhưng cơ thể yếu ớt của nó đã làm theo, lưỡi thè ra để hứng lấy hơi ẩm. Tốt lắm, nhà thảo dược khuyến khích, mặc dù cô chắc chắn rằng cậu bé không thể nghe thấy mình. Nhanh chóng, cô mở nắp ống nhỏ giọt của lọ thuốc và bóc phần trên để đổ đầy ống, giữ nó trên miệng cậu bé và nhỏ thuốc vào với tốc độ từ từ nhưng đều đặn. Vậy là xong rồi à? Một lúc sau người mẹ hỏi. Đúng vậy, nhà thảo dược xác nhận. Thằng bé sẽ tỉnh dậy sau vài giờ nữa. Nếu nó lại sốt nữa thì hãy mang đến chỗ tôi. Hai mẹ con rời đi. Họ mới đi chưa đầy 1 tiếng, nhưng đã vội vã quay lại. Người mẹ hoảng hốt, cậu bé co giật trong tay và Matt dùng mình thức tỉnh khỏi câu chuyện, cụp mắt xuống và nốc thêm vài ngụm rượu bourbon. Chà, anh nói, có lẽ các cậu có thể tự suy ra phần còn lại.
Dù sao đi nữa, hóa ra đứa con trai bị dị ứng chết người với salicin, hoạt chất trong vỏ cây liễu. Nó giết chết thằng bé ngay sau khi phản ứng xảy ra. Chết tiệt, Winley thì thầm, nắm tay lại che miệng. Matt cười một cách thiếu hài hước. Chết tiệt, bấy giờ, người phụ nữ, mẹ của thằng bé, không tìm cách đổ tội cho người dược sĩ. Rõ ràng bà ấy đã rất đau lòng, tất nhiên, nhưng bà ấy biết cô dược sĩ không cố ý làm tổn hại con bà. Sao lại thế? Tôi hỏi, tại sao bà ấy không nghĩ con trai mình bị đầu độc hay gì đó? Bởi vì, Matt giải thích, nhà thảo dược học đã nếm một ít chiết xuất trước mặt bà ấy để chứng minh rằng không có gì độc hại trong đó. Và khi điều đó vẫn chưa đủ để thuyết phục hoàn toàn, bà ấy cũng đã tự mình uống một ít. Hiển nhiên bà ấy nói ít nhất sẽ được chết cùng con trai mình nếu trong thuốc có độc. Nhưng tất nhiên là không. Vậy nên dù rất đau khổ về mọi chuyện, bà ấy vẫn không muốn đổ lỗi cho ai cả. Nhưng đó là một ngôi làng nhỏ xíu. Tin đồn lan truyền nhanh chóng, và chẳng bao lâu sau, không ai không biết con trai của người phụ nữ đó đã chết dưới tay nhà thảo dược. Vì vậy, tất nhiên, cô ấy đã bị cả cộng đồng tẩy chay. Điều đó có nghĩa là gì? Không có thu nhập, Winley đoán. Matt chỉ tay vào nó. Đúng rồi, không có thu nhập. Không ai trả tiền hay trao đổi thuốc cồn, dầu thơm hay trà của cô ấy nữa, và cô chỉ có thể kiếm được rất ít, đặc biệt là vào mùa đông. Cô ấy đang trên đà chết đói một cách nhanh chóng, và cô ấy đã chấp nhận sự thật đó. Trong suy nghĩ của cô ấy, đó là sự đền tội. Cô ấy biết mình không cố ý giết đứa trẻ, nhưng cô vẫn tin rằng mình đáng phải chịu hậu quả vì đã cướp đi mạng sống của một người vô tội. Thế là cô cam chịu số phận của mình. Nhưng sau đó, khi nhà thảo dược ngủ, cô ấy đã mơ, và trong giấc mơ của cô có một bóng người cao, gầy và đen thui. Nó tiếp cận cô như trong đời thực, nằm nghiêng trên giường và gạt một lọn tóc mỏng ra khỏi tai cô. Ta là người tính điểm, nó rít lên, hơi thở nóng hổi phả vào cổ cô. Ta được gọi đến để thăm cô. Cô có muốn giải quyết một khoản nợ không? Nhà thảo dược học nhìn thấy cơ thể bất động của chính mình từ trên cao, biết rõ rằng cô ấy chưa tỉnh, nhưng vẫn muốn giao tiếp bằng cách nào đó. Bởi vì cô thực sự muốn giải quyết một món nợ, và cô nghĩ rằng có lẽ điều đó sẽ giúp cô thanh thản nếu cô nói ra, kể cả trong giấc mơ. Khi người tính điểm lên tiếng lần nữa, cô giật mình trước lời nói của nó. Đừng lo lắng. Thay vào đó, cô muốn nói to điều gì, hãy nói trong tâm hồn. Ta sẽ hiểu. Dược sĩ không chắc liệu cô có nên tin vào điều này hay không, nhưng một lần nữa, đó chỉ là một giấc mơ. Giấc mơ của cô ấy. Tại sao nó không thể đọc được suy nghĩ của cô ấy? Vì vậy, cô đã mở rộng trái tim mình với người tính điểm, để cho sự dằn vặt, hỗn loạn và thống khổ về cái chết của đứa trẻ xâm chiếm tinh thần cô mãnh liệt đến mức cô sợ rằng mình sẽ không bao giờ quay lại được. Cô đau khổ vì cậu bé, vì sự bất công trong ngần ấy năm tháng mà cô đã vô tình cướp đi của nó, vì nỗi đau mà cô được giao phó để xoa dịu, vì cuộc đời trống rỗng, không còn ý nghĩa của mẹ nó. Cô đau đớn vì những gì mình đã làm, dù cố ý hay không. Cô cảm thấy như thể bất cứ thứ gì khiến cô trở thành con người, bất cứ thứ gì khiến cô là chính cô, đều có thể bị phá nát. Đủ rồi, người tính điểm cuối cùng nói. Ta có thứ mà ta cần. Câu hỏi duy nhất ta dành cho cô là, cô có sẵn sàng đổi chỗ cho thằng bé không? Nhà thảo dược học, nếu được hỏi trước đó, có thể đã nói rằng cô sẽ cần một chút thời gian để suy nghĩ, ít nhất một lần. Nhưng khi cô ấy nói có, với sự chắc chắn tuyệt đối và ngay lập tức đến mức cô ấy biết không một chút nghi ngờ rằng cô ấy có ý đó. Và rõ ràng là người tính điểm cũng vậy. Cô sẽ có từ lúc bình minh cho đến khi mặt trời lặn để đảm bảo rằng thỏa thuận của cô không vô ích. Nó nói với cô, quấn những ngón tay lạnh giá quanh cổ tay cô. Đứa bé cần phải được khai quật và đưa ra ngoài nếu muốn nó không bị ngạt thở khi cuộc trao đổi được thực hiện. Chúc cô may mắn. Nhà thảo dược đã tỉnh dậy. Những mồi chết tê cống quấn quanh cánh tay cô. Cô ấy biết mình phải làm gì. Đợi đã, tôi ngắt lời. Vậy nó là thật à? Có phải cô ấy thực sự đã đào đứa trẻ này lên không? Matt lại lau chùi chiếc cốc của mình. Anh nói. May mắn thay, nó chỉ vừa mới bắt đầu phân hủy, vẫn còn nguyên vẹn. Vì vậy, cô ấy đã mang thằng bé ra, viết một lá thư cho mẹ nó kể chi tiết mọi chuyện đã xảy ra, đưa nó về nhà trên một chiếc xe ngựa và để nó ngoài cửa. Đêm đó khi cô ấy đi ngủ, cô ấy không còn thức dậy nữa. Nhưng thằng bé thì có, Winley đoán. Bingo, chết tiệt. Một cơn gió lạnh, mạnh mẽ thổi qua cửa sổ, và tôi nhìn lên để xác nhận rằng bão tuyết sẽ không sớm tan đi. Chết tiệt.
Ý tôi là, chuyện đó kỳ lạ thật đấy. Ngay cả ở đây, ngay cả đối với chúng ta, một đứa trẻ đã chết đột ngột sống lại. Tôi không biết phải nghĩ sao nữa, anh bạn. Matt nhún vai. Tin hay không tùy cậu, nhưng nó đã xảy ra. Và lý do bố Trung kể cho anh ấy nghe toàn bộ câu chuyện là vì nó sắp xảy ra lần nữa. Xem nào, ông ấy đã gặp người tính điểm, và ông đã sẵn sàng thực hiện giao kèo của riêng mình. Cuối cùng, ông đã nói chuyện với người môi giới bất động sản bán cho ông tòa nhà, và ông đã biết được một vài điều về những người chủ trước của nó. Nói cách khác, không ai ở lại. Cần phải có kiểu người phù hợp để giải quyết mọi việc đang diễn ra ở đây, và thường thì những người trong lĩnh vực kinh doanh thương mại lại không như vậy. Ông ta biết tòa nhà đã được bán cho ông với giá rất thấp, bởi vì nó đã bị bỏ trống quá lâu đến mức công ty sắp cắt lỗ và phá hủy nó. Giá trị lịch sử của nó cũng không đáng để được giữ lại. Tất nhiên tất cả những người môi giới bất động sản trong công ty đều bắt đầu lan truyền những câu chuyện ma nhỏ của riêng họ, nhưng họ không biết gì cả. Thực sự không biết. Hóa ra, người tính điểm chỉ xuất hiện với những người chịu trách nhiệm theo hợp đồng đối với tòa nhà, và những người mà nó biết rằng họ có thể đề xuất một thỏa thuận. Vì vậy, khi nó đến gần bố của Dung, nó kể cho ông nghe câu chuyện về thỏa thuận cuối cùng mà nó thực hiện, giống như cách đây nhiều thế kỷ. Chà, đúng hơn là nó tái hiện lại cho ông ấy xem. Khi người tính điểm đến đủ gần, nó đặt tay lên trán ông già và chiếu cảnh trao đổi của nó với nhà thảo dược, gần giống như một bộ phim vào tâm trí ông. Câu chuyện đó, và mọi thứ đã xảy ra sau đó nữa. Một khi có sự hy sinh được thực hiện trên bất kỳ phương diện nào, sẽ có điều gì đó thay đổi. Người tính điểm đã cho bố của Dung thấy sự phát triển của nơi này, những cuộc cải tạo, những bản tái thiết và tất cả những thứ tồi tệ. Ác mộng đã được vẽ nên ở đây kể từ lần đầu tiên có ai đó sẵn lòng hy sinh mạng sống của mình bên trong. Khi mọi chuyện kết thúc, ông ấy biết thỏa thuận của mình sẽ như thế nào và ông ấy sẽ thực hiện nó. Chỉ cần con trai ông tuân thủ tối hậu thư của ông. Thứ mà người tính điểm đề xuất cho ông ta là một đứa cháu, một người mà ông sẽ không bao giờ gặp được. Mạng sống của ông để đổi lấy khả năng sinh con của con trai mình. Ông ấy đã sắp chết rồi, nhưng ngay cả khi không chết, ông ấy vẫn sẽ chấp nhận nó. Tất cả những gì ông ấy yêu cầu đáp lại là Dung hứa sẽ rời đi, bán tòa nhà, rời khỏi tiểu bang hoặc, chết tiệt, rời khỏi đất nước nếu có thể. Chỉ cần đi đến một nơi nào đó mà em bé không bao giờ được tiếp xúc với nơi này. Trung vẫn không tin điều đó, vẫn tưởng bố mình chỉ đang hấp hối và bị ảo tưởng. Nhưng anh ấy đồng ý chỉ để chiều lòng ông già và thế thôi, cho đến khi anh ta trải qua đêm đầu tiên và duy nhất ở đây một mình. Tôi không biết chính xác đã xảy ra chuyện gì, anh ấy đã nhìn thấy gì. Tôi không hỏi, nhưng tôi biết anh ấy đã ở lại đây trễ nhất tính đến thời điểm đó, và sau bất kỳ điều gì đã xảy ra, anh ta không bao giờ bước chân vào bên trong nữa. Tuần sau, bố anh ấy qua đời. Một tuần sau đó nữa, vợ anh ấy có thai. Anh đã trả lại tòa nhà cùng ngày đó, dọn sạch tất cả thiết bị, thay ổ khóa, cả chín chiếc. Và tôi chỉ tình cờ là kẻ xui xẻo đầu tiên tìm kiếm một chỗ để bắt đầu sự nghiệp của mình. Trước khi ký chuyển quyền sở hữu cho tôi, anh ấy đã hỏi tôi một loạt câu hỏi kỳ quặc. Tôi có gia đình không? Tôi từng có kế hoạch có gia đình không? Có ai phụ thuộc vào tôi không? Liên tục nói rằng anh ấy không muốn làm điều này, rằng anh sẽ không làm vậy nếu có lựa chọn khác, nhưng anh ta phải có tiền. Và rồi anh ấy kể cho tôi nghe mọi chuyện. Tất nhiên, tôi nghĩ anh không được tỉnh táo lắm, hoặc chỉ đang cố gắng đùa cợt tôi. Về cơ bản, tôi đã bảo anh ta đừng giỡn nữa và đưa cho anh tấm chi phiếu. Không mất nhiều thời gian để tôi nhận ra mình đã ôn lằn rồi. Anh ấy cho tôi số điện thoại khi chúng tôi gặp nhau, và bảo tôi gọi nếu có bất kỳ thắc mắc nào, nhưng cảnh báo tôi rằng thỏa thuận là thỏa thuận và nó sẽ không thể thay đổi. Tôi không biết điều gì đã khiến tôi giữ nó lại, nhưng tôi cảm ơn những ngôi sao may mắn của mình mỗi ngày vì tôi đã làm như vậy. Anh ấy không có nhiều lời khuyên cho tôi, vì anh ấy thực sự không có nhiều kinh nghiệm về những gì đã xảy ra trực tiếp, nhưng ít nhất anh ấy có thể đảm bảo rằng tôi sẽ không phải là người khờ dại cuối cùng, và đó là một sự an ủi mà tôi có thể mong đợi vào thời điểm đó. Anh ấy cố thuyết phục tôi cứ để cho nơi này mục nát đi, nhưng tôi biết mình không thể. Cuối cùng thì cũng sẽ có ai đó đánh hơi thấy nơi này, và nếu tôi không từ chối một mức giá đủ cao, điều mà tôi biết cuối cùng mình sẽ nhận được nếu tôi cứ để nó ở đây, thì tôi sẽ không bị phá sản. Các cậu có tin hay không thì tùy, tôi có quy chuẩn đạo đức riêng, và tôi sẽ không tống thứ vớ vẩn này cho bất kỳ ai khác. Hoàn cảnh của Trung thì khác, nếu tôi ở vị trí của anh ấy, tôi cũng sẽ làm như vậy. Anh ta có một người vợ để chăm sóc, và một em bé, và một tương lai, nhưng tôi chỉ có một mình thôi. Vì thế tôi đã giữ nó, và bây giờ nó trở thành như các cậu biết đấy,
mọi người cần nơi này, các cậu biết không? Thế đấy, giờ thì chúng ta ở đây. Và tôi đã kéo mọi người vào cuộc cùng với tôi bởi vì tôi không biết, có thể tôi là một kẻ khốn nạn, hoặc có thể tôi cô đơn, hoặc có thể tôi chỉ là một kẻ tồi tệ. Nhưng mọi người không rời đi. Không ai trong số các cậu rời đi, ngay cả khi mọi chuyện trở nên tồi tệ. Và tôi nghĩ có lẽ đó là vì tôi đã làm rất tốt việc giữ an toàn cho mọi người. Vậy nên, tôi sẽ giữ nó cho đến khi nào mọi người muốn. Và khi tất cả chúng ta đã quyết định không thể chịu đựng được nữa thì chúng ta sẽ xem xét lại. Tôi đoán vậy. Matt bắt đầu nói ngọng một chút và anh uống một ngụm lớn cuối cùng trước khi đẩy ly xuống quầy. Thỉnh thoảng chúng tôi vẫn nói chuyện. Dung giả vờ như chỉ hỏi cho biết, nhưng thực ra anh ấy đang kiểm tra, giữ liên lạc, đảm bảo rằng tôi chưa chết. Tôi hỏi anh ấy gia đình thế nào, anh ấy hỏi công việc thế nào. Tôi nói với anh ấy rằng mọi thứ đều ổn và đó được hiểu là tôi còn sống. Tất cả chúng tôi vẫn còn sống. Có vẻ như điều đó có giá trị gì đó. Nó có mà. Giọng của Winley hơi căng thẳng và nó hắng giọng, vỗ nhẹ vào vai Matt. Nó có giá trị rất nhiều. Và này, nếu chúng tôi không muốn ở đây thì chúng tôi sẽ không ở đây. Được chứ? Không ai trong chúng tôi không muốn. Đúng không, Adam? Tôi đồng ý. Đúng đó. Tôi rất ghét phải nói điều này với anh, nhưng tôi nghĩ anh khá gắn bó với tất cả chúng tôi vào thời điểm này. Khóe môi Matt nhếch lên. Anh ta phì cười. Chà, thật tốt khi nghe điều đó. Anh nói, bởi vì một ngày nào đó, người tính điểm sẽ đến tìm tôi. Và khi điều đó xảy ra, đến lúc tôi phải thực hiện thỏa thuận, thì tốt hơn hết là nó nên có giá trị. Tốt hơn là dành cho một trong số các bạn. Phần 6. Như tôi đã nói trước đó, thư viện của chúng tôi sẽ nhận bất cứ thứ gì mà bất cứ ai muốn quyên góp cho bộ sưu tập của chúng tôi. Ý tôi thực sự là bất cứ thứ gì. Vậy là đã có ai đó mang đến một bộ bài Cards Against Humanity hoàn toàn tùy chỉnh gần đây, kiểu như được cá nhân hóa cho riêng họ. Và nó đã khởi đầu một cuộc trò chuyện về một số đồ quyên góp kỳ lạ nhất mà chúng tôi từng nhận được, làm tôi nhớ lại một sự việc đã xảy ra cách đây một thời gian mà tôi cảm thấy chắc chắn là xứng đáng để kể. Đó là một buổi tối thứ Năm. Toàn bộ chúng tôi đều đang làm việc. Điều này rất hiếm, nhưng thỉnh thoảng lại xảy ra khi mọi người bận rộn đến mức tất cả đều có việc gì đó để làm. Từ văn phòng của mình, tôi quan sát thấy ai đó đang cố gắng mở cửa trước. Jenny lao ra từ phía sau bàn làm việc để giúp đỡ một giây trước khi nỗ lực đó bị lãng phí. Cô dùng chân chặn cửa và dẫn vào một người đàn ông đang bấp bênh, giữ thăng bằng một chồng hộp các tông lớn, cao ngất ngưởng trên tay. Có thể đặt chúng xuống ngay trên bàn này, tôi nghe thấy Jenny nói với anh ấy khi họ đến gần hơn. Chúng tôi chắc chắn đánh giá cao nó. Người đàn ông hạ những chiếc hộp xuống, nắn thẳng chúng để đảm bảo rằng chúng không bị rơi, và ngả mũ theo đúng nghĩa đen trước khi quay người rời đi. Đồ quyên góp à? Tôi hỏi, thò đầu ra từ góc tường. Jenny xác nhận, nhai kẹo cao su. Muốn giúp tôi đưa chúng tới chỗ Alice không? Tôi bắt buộc phải đi, nhấc một vài chiếc hộp ra khỏi quầy và theo hướng dẫn của Jenny, quay lại phía âm thanh không thể nhầm lẫn, là móng tay của Alice gõ vào bàn phím của cô ấy. Có quà đây, Jenny tuyên bố, bỏ những chiếc hộp của mình xuống và dựa lưng vào tường, khoanh tay trước ngực. Chúng ta có thể mở trực tiếp được không? Cảm ơn, Alice nói, nhận những chiếc hộp của tôi và đặt chúng sang phía bên kia của cô ấy. Sau đó, nói với Jenny, chắc chắn rồi, nhưng có lẽ sẽ nhàm chán đấy. Chúng nặng khiếp, cá là sách giáo khoa hay gì đó. Đây là phần mà nếu trong phim, thì người kể chuyện sẽ cắt ngang và nói, thực tế, chúng không phải là sách giáo khoa. Tôi ước gì một người kể chuyện thời gian thực có thể xen vào ngay lúc đó và nói với chúng tôi, nhưng rõ ràng đó không phải là cách cuộc sống vận hành. Thế nên chúng tôi đã mở chúng. Điều đầu tiên, công bằng mà nói, bộ sưu tập này khá là khiêm tốn. Nó chứa đầy sách về chiêm tinh, giấc mơ, đọc tarot, vân vân và vân vân. Chủ nghĩa thần bí thời đại mới, phổ biến đến mức ngay cả với một bộ sưu tập hạn chế như của chúng tôi cũng có một phần nhỏ dành cho nó. Tuy nhiên, sau đó, mọi chuyện trở nên kỳ lạ. Hộp tiếp theo cũng đựng sách, nhưng không có bìa và không có tựa đề, chỉ có bìa da giống hệt nhau. Cái quái gì vậy? Jenny nói, nghiêng người về phía Alice để lấy một cuốn. Khi cô ấy mở nó ra, chúng tôi thấy một trang bìa chứa đầy những dòng chữ viết tay nguệch ngoạc. Lúc đầu, tôi nghĩ mình không thể đọc được nó chỉ vì chữ viết quá tệ, nhưng tôi nhanh chóng nhận ra rằng, mặc dù chúng có thể giống những chữ cái quen thuộc nhưng các từ ngữ không phải là tiếng Anh. Tôi lướt qua toàn bộ trang, mắt tập trung vào điều gì đó mà tôi có thể hiểu được, và ngay khi tôi chuẩn bị kết thúc,
Tôi đã dừng lại ở dòng cuối cùng. Bằng trí óc và tinh thần của tôi đọc to. Cái quái gì thế này? Jenny lấy một cuốn sách khác từ trong hộp và lật bìa lại để lộ ra một hình dáng khá giống với cuốn tôi đang cầm. Chúng không giống nhau lắm, chữ viết không khớp hoàn toàn, và một phần nhỏ hơn của trang sách được phủ kín bằng những biểu tượng giống nhau và kết thúc bằng cùng một dấu hiệu. Có bao nhiêu quyển? Alice lướt qua chúng và sau một lúc, cô báo cáo 7, bao gồm cả 2 cuốn đó. Khi kiểm tra kỹ hơn, chúng tôi phát hiện ra rằng mặc dù một số cuốn sách có vẻ như bị xé vài trang ở phía trước, nhưng chúng hầu như không bị xáo trộn. Không có chữ viết hay đánh dấu nào sau lớp giấy bìa. Vì không còn gì nhiều để khám phá nếu không có khả năng hiểu các ký tự, chúng tôi miễn cưỡng đặt hộp đó sang một bên và chuyển sang hộp tiếp theo. Thoạt nhìn, nó có vẻ chứa đầy những mảnh vải, nhưng khi tôi nhặt một cái lên, tôi nhận ra tấm vải chỉ đóng vai trò như một lớp bọc cho nhiều đồ vật khác. Ví dụ, khi tấm lụa đỏ rơi ra, trong tay tôi là một chiếc túi vải muslin có dây buộc và một cái thẻ ghi thuật bói xương. Khi tôi lật nó lại, có thứ gì đó kêu lạch cạch bên trong. Mở nó ra, Jenny thúc giục. Có điều gì đó sâu thẳm trong lòng tôi mách bảo tôi rằng tôi không nên làm vậy, nhưng không muốn bị cười nhạo là đồ chết nhát, nên tôi cứ làm. Và sau đó, vì thực ra tôi là một thằng chết nhát, nên tôi đã đánh rơi nó, khiến cho những chiếc xương rơi ra và vương vãi khắp bàn. Chết tiệt, Alice giật mình thốt lên. Cái quái gì vậy? Thò, Jenny tự tin đoán, rồi biện hộ. Cái gì? Bố tôi hay đi săn lắm. Khi Alice liếc nhìn cô với vẻ hoài nghi. Liệu chúng ta có muốn biết thêm gì còn trong đây nữa không? Tôi hỏi, nhanh chóng thu gom những cái xương và nhét chúng trở lại túi. Alice đã cho tay vào trong hộp, sâu đến tận khuỷu tay rồi. Cô rút một gói bọc vải tuyên đen và mở nó ra để lộ một chiếc hòm nhỏ bằng gỗ có nhãn dập nổi bằng vàng, thuật bói trà. Thận trọng tháo chốt, cô mở nắp ra và... Một cái tách trà. Nghiêm túc hả trời? Tôi lấy được một cái xác thú vật và tất cả những gì cô lấy ra chỉ là một cái tách trà. Tôi bất bình. Với trà, Alice sửa lại, nhấc một túi trà lá ra từ trong cốc. Và nó không phải là một cái xác thú. Đừng làm quá lên nữa, anh thậm chí còn chẳng phải là người ăn chay. Về mặt lý thuyết thì tôi cãi không lại nên tôi im luôn. Alice đặt cái tách trà bên cạnh túi xương và Jenny lấy món đồ tiếp theo từ trong hộp ra. Rõ ràng cái này là một bộ bài. Chỉ có điều, thay vì nhãn hiệu hoặc hình ảnh trên bao bì, chỉ có một dòng chữ in duy nhất. Thuật bói bài. Khi chúng tôi rút chúng ra, chúng tôi thấy rằng bản thân các tấm thẻ này hoàn toàn bình thường. Tôi không chắc mình mong đợi điều gì, nhưng không có gì bất thường về nội dung, màu sắc hay hình ảnh cả. Nhàm chán, Jenny nói, câu mày. Tiếp. Nhưng rốt cuộc, chỉ còn một thứ để lấy ra. Điều đó khiến chúng tôi ngạc nhiên khi xét đến lượng không gian mà nó chiếm. Đó là một chiếc hộp lớn bằng bạc, có dòng chữ viết nguệch ngoạc được khắc trên nắp bằng kiểu chữ viết tay cổ điển, và khi tôi mở ra, có vài gói riêng biệt được gói bằng vải lanh, bông và ren. Cái đầu tiên được dán nhãn thuật bói gương và chứa một chiếc gương cầm tay bằng sắt nặng trịch, ngoại trừ tấm kính không phản chiếu, nó có màu đen đặc. Tiếp theo là thuật bói nước, bên trong là một chiếc bát sứ đen, cùng với một lọ thủy tinh nhỏ đựng nước, có một số viên đá màu tím đã lắng xuống đáy. Sau đó là thuật bói lửa với 2 cây nến mảnh, một cây màu đen, một cây màu trắng, với chân đế đồng. Rồi đến thuật bói sáp. Bói mực gồm có sáp niêm phong và một lọ mực, và cuối cùng là thuật bói cầu. Vâng, một quả cầu giống như quả cầu pha lê. Ngoại trừ việc nó trông không giống như trong phim, thay vì trong suốt như pha lê, nó chứa đầy những tạp chất, gần như trắng đục. Jenny huýt sáo. Quả cầu thánh. Đó là một khối thạch anh. Điều này đã thu hút được sự tò mò từ cả Alice và tôi, và phản ứng của Jenny là bố tôi cũng thích chơi đá phong thủy. Các ông bà tôi nghi ngờ tôi đi. Chỉ còn lại một cái thôi. Alice quan sát, hất đầu về phía chiếc hộp duy nhất còn nguyên vẹn. Đoán thử xem nào. Jenny khịt mũi. Điều gì sẽ xảy ra nếu nó chỉ chứa thứ gì đó hoàn toàn bình thường? Kiểu như, đây là tất cả những thứ huyền bí và cả sách dạy nấu ăn nữa. Tất cả chúng tôi đều biết đó sẽ không phải là sách dạy nấu ăn. Alice mở hộp. Lúc đầu tôi tưởng mình đang nhìn vào một cái thớt. Nó chỉ là một phiến gỗ to, lớn đến mức gần như không vừa với đáy hộp. Nhưng sau đó tôi nhận thấy một thứ gì đó khác nữa ở góc hộp. Có vẻ như Alice cũng vậy vì cô ấy đã nhấc nó lên. Không thể nào, cô nói, lật nó lại trong tay. Đây là một trong những thứ đó phải không? Con trò hay cái gì đó dùng cho bảng cầu cơ. Ái chà, Jenny giật lấy nó.
gõ móng tay vào cửa sổ tròn nhỏ gắn trong hình tam giác bằng gỗ. Sang trọng đấy, tôi đã mong nó sẽ bằng nhựa. Đợi đã, đó có phải là cái bảng không? Tôi hỏi, hất đầu về phía chiếc hộp. Hay là cái bảng ở trong đó? Alice lại thò tay vào, nhấc tấm ván ra và đặt lên bàn trước mặt cô. Chắc chắn rồi, đó là một bảng cầu cơ. Chữ có và không đã được ghi một cách trang nhã ở các góc trên cùng, hai hàng chữ cái uốn cong ở giữa và một dòng số lơ lửng phía trên dòng chữ tạm biệt ở phía dưới. Khía cạnh không điển hình duy nhất là, thay vì mặt trước và trung tâm khắc chữ Oda điển hình, tiêu đề của bảng ghi là hãy vén bức màn. Nghĩa là, Alice cười, chúng ta phải chơi, đúng không? Ồ, chắc chắn rồi, Jenny đồng ý. Anh chơi không? Tôi chơi luôn, tôi thừa nhận, bởi vì tôi là một thằng ngốc. Tôi gần như đã từ chối để tự bảo vệ mình, nhưng không, thực sự chẳng có gì bảo vệ được tôi cả. Đáng lẽ tôi phải biết rõ hơn, đã biết rõ hơn, rằng mọi thứ chỉ cần có 0,01% khả năng trở nên tồi tệ thì nó cũng sẽ xảy ra ở nơi này, thậm chí là những điều nhảm nhí như chơi cầu cơ. Chúng tôi mang nó vào phòng nghỉ và ngồi vào bàn. Alice và tôi đối diện nhau, Jenny ở giữa chúng tôi. Chúng ta có nên tắt một số đèn hay gì đó đi không? Jenny lớn tiếng thắc mắc, cảm giác chưa đủ ma quái. Tôi hiểu rồi, tôi xung phong, băng qua sàn tới bảng công tắc đèn cạnh bồn rửa và tắt hai cái trong số đó, chỉ để lại một cái ở giữa chiếu sáng căn phòng. Tốt hơn nhiều rồi đấy, Alice khẳng định khi tôi ngồi xuống. Được rồi, vậy chúng ta phải làm gì? Chỉ cần chạm vào thứ này, phải không? Cái con cơ, Jenny khẳng định. Bố tôi từng hẹn hò với một bà đồng. Tất nhiên là vậy, Alice nói thẳng. Vậy đó có phải là việc chúng ta cần làm không? Đặt hai ngón tay lên đó, Jenny hướng dẫn. Như thế này, con cơ được đặt ở giữa bàn cơ và Jenny nhấc tay phải lên, đặt đầu ngón giữa và ngón trỏ vào một trong các cạnh của nó. Đừng gây áp lực lên nó. Làm như thể, tôi không chắc, đang vuốt ve một con thú nhỏ hay gì đó. Alice và tôi nhanh chóng làm theo sự dẫn dắt của cô ấy. Đầu ngón tay của tôi đặt ở cạnh còn lại, còn Alice ở trên đỉnh hình trái tim. Giờ thì sao? Tôi hỏi. Bây giờ chúng ta chỉ đặt câu hỏi cho nó thôi, Jenny nhún vai nói. Nhưng không phải những câu hỏi ngu ngốc. Chúng ta phải hỏi xem có ai ở đây muốn giao tiếp hay bất cứ điều gì không. Được rồi. Alice hít một hơi và nhắm mắt lại. Tôi có thể nói rằng cô ấy đang cố gắng khiến bản thân coi trọng chuyện đó. Có ai ở đây muốn nói chuyện với chúng tôi không? Trái với sự hoài nghi của chúng tôi, không có gì xảy ra. Chúng tôi đợi một lúc để chắc chắn, rồi tôi thử. Nếu ai có điều gì muốn nói, bạn có thể sử dụng bảng này để nói. Tôi đếm nhịp đập nhịp nhàng của trái tim mình trong im lặng. 1 nhịp, 2 nhịp, 10 nhịp. Không có gì xảy ra. Chúng tôi đang cố gắng cung cấp cho bạn một phương tiện giao tiếp ở đây, Jenny thuyết phục. Thật là thiếu tôn trọng nếu bạn không sử dụng nó. Khi con cơ nhúc nhích, tôi nín thở, nhưng Alice nhanh chóng bác bỏ mọi nghi ngờ. Xin lỗi, đó là tôi, tay tôi ngứa quá. Jenny trợn mắt, ôi Chúa ơi, điều này thật là buồn cười. Bọn tôi biết các người đang ở đây, tại sao các người không? Chết tiệt. Tôi thậm chí còn không có cơ hội xử lý chuyện gì đang xảy ra, trước khi máu từ mũi Jenny tuôn ra. Một giây sau, tôi nhận ra miếng gỗ dưới tay mình giờ chính là tấm ván. Con cơ đã biến mất, bay ra từ dưới ngón tay của chúng tôi và đập thẳng vào giữa mặt Jenny. Ôi Chúa ơi, cô lắp bắp. Khi cô rút tay ra khỏi chỗ bị thương, máu đỏ thẫm bắt đầu tràn ngập trên hàm răng đang nhe ra của cô ấy. Mẹ kiếp! Tôi không cảm thấy sự tiến triển này là tích cực chút nào. Trên thực tế, tôi khá chắc chắn rằng nó thiên về hướng tiêu cực nhiều hơn. Quại cứt, tôi hoảng hốt la lên. Được rồi, tôi nghĩ thế là đủ rồi. Alice nhận xét, lăn mình đến quầy và lấy một xấp khăn giấy ném về phía Jenny. Chúng ta đang tìm kiếm sự ma quái chứ không phải bạo lực. Dẹp mẹ cái trò này đi và vứt hết vào thùng rác, được chưa? Cánh cửa đóng sầm lại. Tất nhiên là vậy. Tôi nghĩ mình không cần phải tiết lộ rằng cánh cửa sẽ không mở được nữa. Tôi đã thử, nhưng thậm chí trước cả khi tôi chạm vào tay cầm, tôi đã biết điều đó sẽ không xảy ra. Việc đóng cửa lại có ích gì nếu chúng tôi có thể chỉ đơn giản là mở cửa ra rồi bỏ đi. Đúng rồi, không có gì cả. Ồ, thôi nào, Alice rên rỉ. Tôi nói chúng ta đã xong rồi. Chúng tôi xin lỗi, được chưa? Chúng tôi đã chơi ngu và lãnh hậu quả, và chúng tôi sẽ không tái phạm nữa.
Hãy để chúng tôi ra ngoài và không ai còn động tới tấm ván này nữa. Tôi thề đấy. Dù thứ gì đã đóng cửa lại, nó cũng không cho chúng tôi ra ngoài. Bạn biết đấy, trong các bộ phim kinh dị, mỗi khi có sự kiện siêu nhiên xảy ra, mọi người lại bị đồ đạc ghim vào tường ấy. Hãy tưởng tượng đó là những gì đã xảy ra. Nó diễn ra rất nhanh. Phần đó đã cuốn hút tôi một cách kỳ lạ và khác biệt. Một giây trước tôi đang cố gắng hết sức để cạy cửa và giây tiếp theo tôi bị văng ngược ra sau, kẹt giữa máy rửa chén và một chiếc xe cà phê di động mà theo tôi biết, nó chỉ nặng tầm hơn 20 kg, nhưng bằng cách nào đó tôi đã bị nó đè chặt hoàn toàn. Mẹ kiếp, tôi nghe Jenny kêu lên. Tôi nhìn lên từ vị trí của mình để thấy rằng cô ấy đang mắc kẹt trong góc tường, bị đè chặt bởi một chiếc đèn sàn, máu vẫn chảy ra từ mũi. Phải mất thêm một chút công sức để nhốt Alice và chiếc xe lăn của cô ấy lại. Vì vậy, theo lẽ tự nhiên, toàn bộ chiếc bàn đã bị lật nghiêng và những cái chân bàn bao quanh cô ấy, mỗi cái ghim vào bức tường phía sau cô. Ở giữa sàn, con cờ đã yên vị trên bàn cầu cơ. Từ từ, nó bắt đầu di chuyển. Adam, nó đánh vần cái gì vậy? Alice rên rỉ hỏi vì tôi ở gần nhất. Ánh sáng khiến việc phân biệt các chữ khắc trên mặt bảng trở nên khó khăn, nhưng không phải là không thể. Tôi nheo mắt lại rồi đọc to. H-I-E-N. Được rồi, không có hiến tế. Không ai phải hiến tế cái gì hết. Cái bàn cầu cơ quái quỷ dường như không quan tâm đến sự phản đối của tôi. Nó đánh vần xong từ đó, rồi vòng xuống số 1, rồi đến máu. Không muốn, xong. Khi tôi vẫn đang bối rối không hiểu ý nó muốn cái đéo gì thì nó đã tiếp tục chạy. Lần này, lần lượt là một xác thịt, sẵn sàng, chọn. Một ý tưởng kinh khủng, bệnh hoạn tràn qua tôi. Một sự hiến tế máu thịt bất đắc dĩ. Tôi nói, xong, Jenny, tới lượt cô đấy. Bây giờ nó cần một cuộc hiến tế xác thịt bằng sự tự nguyện. Và nó muốn chúng ta chọn người hiến tế. Tôi quay lại cái bảng. Có đúng không đúng? Được rồi, chờ đã. Xác thịt được coi là như thế nào? Alice hỏi. Giống như, chúng ta có thể cắt một cái móng tay được không? Không. Vậy, chỉ có thịt sống thôi à? Đúng. Có lẽ chúng ta nên hét lên để được giúp đỡ. Jenny lý luận. Hợp lý mà. Phải không? Tôi không biết các anh chị thế nào nhưng tôi thực sự không muốn hy sinh bất kỳ phần thịt sống nào của mình đâu. Một ý tưởng bệnh hoạn hơn, khủng khiếp hơn nữa lại tràn qua tôi. Alice, tôi nói, giọng thăm dò. Nếu chúng ta kêu cứu, thứ này có thể cho người khác vào phòng và bẫy họ. Chúng ta không muốn bất cứ ai khác bị tổn thương. Và chúng tôi, cô biết đấy, tất nhiên, chúng tôi cũng không muốn ai bị tổn thương. Nhưng tổn thương là một thuật ngữ động. Bởi vì về mặt lý thuyết, nếu cô bị tổn hại thì cô bị thương, chắc chắn rồi. Tôi rất hiểu cho cô. Nhưng nếu làm vậy cũng đâu có gây đau đớn cho cô. Đồ cà trớn, Alice chửi, bởi vì cô ấy đủ thông minh để biết chính xác tôi đang lái cuộc trò chuyện theo hướng nào. Tôi sẽ không cắt một ngón chân của mình chỉ vì tôi không thể cảm nhận được chúng đâu. Tôi không. Nhưng tôi dừng lại vì bị bóc mẽ, bởi vì tôi đã làm vậy, và tất cả chúng tôi đều biết điều đó. Tôi xin lỗi, tôi thở dài. Cô nói đúng. Điều đó thật là khốn nạn. Tôi chỉ hơi bối rối và không biết phải làm gì, và não tôi đang cố gắng ứng biến. Alice trừng mắt nhìn tôi trong 5 giây rồi khịt mũi, lắc đầu. Đáng lẽ cậu nên nhìn thấy khuôn mặt ngu ngốc của mình. Tại sao tôi lại không làm điều đó? Dù sao, tôi cũng không thể cảm nhận được nó. Sau đó, cô nói với cái bảng, điều đó vẫn được tính, phải không? Mày bảo là xác thịt, không cần phải đau. Tạm dừng một chút, sau đó, chắc vậy. Nó có nhất thiết phải là một ngón chân không? Hay tôi có thể cắt một miếng da được không? Mày nói là da thịt, tôi nhắc nhở cái bảng lần thứ 2, không phải xương. Trò chơi của ta, cái bảng phản ứng lại. Luật của ta. Alice hít một hơi và gật đầu cam chịu. Thôi được rồi, tôi có thể lấy một con dao được không? Ngăn kéo bên cạnh tôi bị mở mạnh, đến mức đập vào khuỷu tay khiến tôi kêu lên. Một cách chậm rãi, như thể đang lơ lửng, một con dao gọt trái cây nhỏ và cùn, bay lên không trung. Ôi, thật là tên khốn bệnh hoạn. Ít nhất tôi có thể có thứ gì đó sắc bén hơn cái thứ như răng bà già đó không? Ngăn kéo đóng sầm lại. Chắc là không. Con dao lướt qua phòng tới chỗ Alice với tốc độ như ốc sên, và tôi có thể cảm nhận được nỗi lo lắng dâng lên trong lồng ngực mình từng chút. Có phải Jenny và tôi thực sự định đứng nhìn Alice tự cắt ngón chân mình không? Chúng tôi không thể, phải không?
nhưng chúng tôi còn lựa chọn nào khác? Ai biết được thứ này có khả năng gì? Theo hiểu biết tốt nhất của chúng tôi, nó có thể dễ dàng để chúng tôi rời đi. Nếu chúng tôi thu hút sự chú ý về phía mình, thực thể đó có thể sử dụng chúng tôi làm mồi nhử để dụ mọi người vào trong tòa nhà. Nó có thể hạ gục từng người một. Nó có thể... Có tiếng gõ cửa. Tất cả chúng tôi đều đóng băng. Con dao cũng vậy. Xin chào. Horace gọi từ ngoài cửa. Có lý do gì khiến tôi bị nhốt bên ngoài không? Có một tấm bảng cầu cơ độc ác đang nhốt chúng tôi bên trong, và nó nói rằng Alice phải chặt ngón chân của mình, nếu không nó sẽ không cho chúng tôi ra ngoài. Tôi kinh ngạc nhìn Jenny. Nhìn cái gì? Cô cáu kỉnh, bực tức. Nó không cho anh ta vào. Vậy rõ ràng giả thuyết của anh là nhảm nhí. Chúng tôi cần được giúp. Horace, chúng tôi cần giúp đỡ. Cái cửa chết tiệt đã mở ra. Horace bước vào trong, đôi mắt mở to kinh ngạc. Cánh cửa chết tiệt đóng sầm lại. Mẹ kiếp, tôi rít lên. Tôi biết điều tồi tệ này sẽ xảy ra. Tôi biết mà. Horace, chỉ là... Horace giơ một ngón tay ra hiệu cho tôi im lặng, dành một chút thời gian để nhìn quanh phòng và đánh giá đầy đủ tình hình. Sau đó, anh ta ngồi xuống sàn, đôi chân to bắt chéo thành hình chữ thập và đặt đầu ngón tay lên con cơ. Với vẻ tự tin và từng trải, anh ấy bắt đầu lẩm nhẩm điều gì đó. Tôi chỉ nghe loáng thoáng và tôi không hiểu được tiếng Latin, nên tôi không thể kể lại ở đây dù có cố gắng. Nhưng đó là một bài thánh ca, điều đó rất rõ ràng. Nó bao gồm khoảng 5 dòng, lặp đi lặp lại liên tục, và khi anh ấy đã đọc hết 3 lần, dường như toàn bộ sức mạnh bị rút cạn khỏi những thứ đang giữ tất cả chúng tôi. Sự việc xảy ra quá đột ngột, đến nỗi khi chiếc xe cà phê lăn xa khỏi tôi trên một mặt sàn hơi dốc tự nhiên, tôi ngã thẳng về phía trước, chỉ kịp dùng tay đỡ lấy mình để khỏi đập mặt xuống nền gạch. Jenny ngã xuống đất cùng với chiếc đèn trước đó đã giam giữ cô ấy, và chiếc bàn chặn Alice ngã ngửa, giải thoát cô ấy khỏi bức tường. Tôi chớp mắt. Cái gì? Jenny hỏi. Cái quái gì vừa mới xảy ra vậy? Horace đẩy con cơ đến chỗ dòng chữ tạm biệt và đứng dậy phủi bụi trên người. Đừng gây rối với những thứ mà các anh chị không hiểu. Đó là tất cả những gì anh ấy nói. Sau đó anh băng qua phòng tới tủ lạnh, lấy một chai nước rồi rời đi. Không cần phải nói, vì chúng tôi, như Alice đã nói, đã loay hoay cả buổi và sau đó phát hiện ra những nỗ lực của chúng tôi với cái bàn cầu cơ đã kết thúc. Chúng tôi đưa cho Matt toàn bộ danh sách và anh ấy mắng chúng tôi vì ngu ngốc. À thì cũng đúng, rồi nói với Jenny rằng chiếc mũi gãy của cô ấy sẽ không được bồi thường theo chế độ lao động vì đó là lỗi của chính cô ấy. Bàn cầu cơ vẫn còn ở trong tòa nhà, cũng như nhiều vật phẩm huyền bí khác mà chúng tôi nhận được cùng với nó, bởi vì chúng tôi không chắc chắn sẽ vứt bỏ chúng đúng cách. Chúng tôi đã cố gắng hỏi Horace, vì anh ấy rõ ràng có một số kiến thức nền tảng mà những người còn lại trong chúng tôi không có, nhưng anh ấy phủ nhận không biết chúng tôi đang nói về điều gì. Đây là điểm khá đặc trưng của anh ấy, khi anh ấy tuyệt đối sẽ không đề cập đến điều gì đó. Vậy nên chúng tôi không thể làm gì hơn. Chúng tôi chưa bao giờ gặp lại người đàn ông đã mang lại tất cả. Tôi phải thừa nhận rằng, ít nhất, tôi thường xuyên bị cám dỗ để cố gắng giải mã chữ viết trong các tạp chí. Có điều gì đó ở chúng thỉnh thoảng khiến tôi thức trắng đêm, chỉ để nghĩ đi nghĩ lại dòng tiếng Anh đơn độc đó trong đầu, bằng tâm trí và tinh thần của tôi. Nhưng thực sự tôi không biết phải bắt đầu từ đâu, và ngay cả khi tôi biết đi chăng nữa thì, trong thời gian ở đây, tôi đã học đủ để hiểu rằng, thường thì tốt hơn hết là để những thứ đã chết được yên. Phần 7. Như tôi đã nói, khi tôi kể cho bạn nghe về việc tôi đã lên lầu như thế nào, tôi đã phải làm lại điều đó lần nữa. Đó là nơi chúng ta sẽ bắt đầu. Và sau đó chúng ta sẽ nói về hậu quả. Thỉnh thoảng, lại có thứ gì đó bị hư hỏng nặng đến mức ngay cả Willy cũng không thể sửa chữa được. Tất nhiên, lần này là hệ thống điều hòa không khí. Bây giờ, tôi không nghĩ mình cần phải nói với bạn rằng chúng tôi phải cực kỳ cẩn thận như thế nào khi cho phép mọi người vào một số khu vực nhất định của tòa nhà, và rõ ràng là tầng trên thường bị cấm. Nhưng thời tiết ấm áp một cách bất thường trong suốt mùa thu, và điều đó có nghĩa là khi máy điều hòa của chúng tôi bị tắt, bên trong thư viện sẽ nóng như cái lò. Tôi bước vào khi Della đang đi ra ngoài. Cô ấy làm việc rất nhiều vào ban ngày. Tôi cho rằng sẽ không có ai cố gắng nói chuyện với cô ấy, và tôi thấy cô ấy lau mồ hôi trên trán bằng một miếng vải lau khi cô ấy bước ra cửa. Ngay khi đặt chân vào bên trong, tôi đã hiểu tại sao. Ui, vãi cứt, tôi lẩm bẩm,
cởi bỏ áo sơ mi khi đến gần Matt ở bàn làm việc. Sao chỗ này thành phòng tắm hơi rồi? Tôi muốn có một ngày như ở spa. Anh ấy nói cộc lốc. Anh cũng đổ mồ hôi, mái tóc đen bết vào trán. Tôi đã lên lầu với Winnie rồi. Nó không thể tìm ra vấn đề là gì, nhưng hiện tại dường như không có vấn đề gì ở đó cả. Vì vậy, chúng tôi đã gọi những người chuyên nghiệp hơn. Họ sẽ đến đây sớm thôi. Tôi nuốt nước bọt nhưng không nói lên mối quan ngại của mình. Matt biết rõ hơn tôi rằng việc này nguy hiểm đến mức nào. Được, thay vào đó tôi đồng ý. Hãy cho tôi biết nếu anh cần bất cứ điều gì khi họ đến đây. Matt gật đầu, chào tôi bằng 2 ngón tay và tôi đi về phía sau để bắt đầu làm việc. Phải mất khoảng nửa giờ mới có người đến, và khi họ đến, Matt gõ vào bức tường giữa bàn làm việc của tôi và lối đi, ra hiệu cho tôi ra ngoài. Cậu có thể đợi ở đây cho đến khi chúng tôi xong việc được không? Anh ấy hỏi. Tôi sẽ đi theo anh ấy. Trong trường hợp anh ấy cần biết thứ gì đó ở đâu, hoặc bạn biết đấy, bất cứ điều gì. Bất cứ điều gì. Chắc chắn rồi, tôi nói, cố nở một nụ cười. Chúng tôi rất cảm kích vì anh đã đến. Tôi đoán anh chàng bảo trì còn trẻ, khoảng cùng độ tuổi của tôi, và khi anh ta cười toe toét lại với tôi, lúm đồng tiền sâu, ươn dáng xuất hiện ở hai bên miệng anh. Rất vui được giúp đỡ, anh nói nhẹ nhàng. Và nếu tôi không thể giải quyết được, tôi sẽ gọi cho bố tôi. Anh ta chỉ vào huy hiệu trên áo của mình, ghi chữ nhà Murphy. Ông ấy là ông chủ. Chưa bao giờ tôi thấy một công việc nào mà ông ấy không thể giải quyết được. Bây giờ, chúng ta cùng đi làm mát cho mọi người nhé. Chắc chắn rồi, tôi cười, kiên quyết phớt lờ cái hố ngày càng sâu trong lòng và biết rõ rằng Matt cũng đang làm như vậy. Anh ấy đã kiểm tra rồi, tôi tự nhắc nhở mình. Không có gì ở đó cả. Mọi thứ đều ổn. Chết tiệt, đúng vậy. Chàng trai nhiệt tình lặp lại. Nếu tôi làm vỡ thứ gì đó và tòa nhà bốc cháy, chỉ cần hét lên để tôi đến dập lửa. Tên tôi là Sam. Adam, tôi đáp, đưa tay qua bàn để bắt tay anh ấy. Nếu tôi thấy cái gì cháy thì anh sẽ là người đầu tiên được biết. Họ bắt đầu công việc. Trong một thời gian dài, không có gì xảy ra cả. Tôi đã kiểm tra một số khách hàng, xem qua một vài cuốn sách dạy nấu ăn, và cuối cùng tôi phải mang một số cuốn sách ra từ kho tích trữ để làm sạch chúng. Điều thú vị là thực ra chỉ bao gồm việc chà nhắm các trang cực kỳ cẩn thận và cầu nguyện rằng chúng không bị xé nát. Tôi đã đọc được 9 cuốn tiểu thuyết cho đến khi nghe thấy âm thanh đó. Một tiếng rít lớn và máy móc vang lên. Tôi nín thở. Winnie xuất hiện từ giữa đống sách, mắt mở to. Cái quái gì vậy? Nó hỏi. Tôi lắc đầu. Tôi nhìn nó thở dốc khi chúng tôi cùng lắng nghe. Có một tiếng lạch cạch lặng lẽ bắt đầu ngay sau tiếng rít và vẫn chưa dừng lại, và nó càng kéo dài thì não tôi càng có cảm giác như đang rung lên. Không có gì đâu, tôi nói. Tôi không tin điều đó và Winnie cũng vậy, nên tôi lặp lại với hy vọng củng cố niềm tin bản thân. Không có gì đâu. Họ chỉ đang di chuyển đồ đạc xung quanh và nó bị cọ xuống sàn nhà. Chỉ có vậy thôi. Winnie đồng ý một cách trống rỗng. Chỉ có vậy thôi. Thế nhưng, nó lại không chỉ có vậy thôi. Chúng tôi đã dành một khoảng thời gian khá dài để cố gắng giả vờ như vậy, nhưng cuối cùng, tiếng lạch cạch ngày càng lớn hơn và tiếng rít bắt đầu vang lên, và sau đó, bạn đoán xem, tiếng la hét. Tôi đã lên được nửa cầu thang trước khi tôi kịp nhận ra điều gì đã xảy ra. Hét với ra sau bảo Winnie đi khóa cửa lại để không ai có thể vào trong khi có Chúa mới biết chuyện gì đang xảy ra. Chắc hẳn tôi đã chạy. Tiếng bước chân vang vọng đủ lớn trên mỗi bước đi đến mức mắt nghe thấy. Bởi vì khi tôi gần lên đến tầng trên, anh ấy hét lên, chết tiệt, Adam, đừng lên đây. Rõ ràng là tôi sẽ không chú ý đến điều đó một chút nào. Vì vậy tôi đã cố gắng hết sức, gần như ngã sấp mặt khi nhào qua khỏi bậc cầu thang trên cùng. Những gì tôi thấy là, bây giờ, bạn đã bao giờ nghe đến vấn đề nan giải giữa ngựa cỡ nhện và nhện cỡ ngựa chưa? Nếu chưa, hãy để tôi giải thích. Chính xác là như vậy. Theo bạn, điều gì tệ hơn? Một con nhện cỡ con ngựa hay 1000 con ngựa cỡ con nhện? Chắc chắn không có hàng nghìn sinh vật cơ khí có cánh thu nhỏ trước mặt tôi, cũng không phải 100, 50 hay thậm chí 10 con, nhưng 5 con vật rắn chắc đang vùng vẫy với đôi cánh nhỏ, ướt đẫm, nhấp nháp của chúng đủ để khiến tôi phải khuỵu xuống theo cả nghĩa bóng lẫn nghĩa đen. Chúng giống hệt thứ mà tôi đã gặp trên lầu trước đây về mọi mặt, ngoại trừ nhỏ hơn nhiều, thậm chí còn nhỏ hơn tôi, chỉ bằng một nửa chiều cao của tôi, và có một lớp lông tơ mịn trên đôi cánh giống như cánh rơi của chúng, gần giống như lông tơ của một con ngỗng con. Chúng đang điên cuồng đi vòng quanh, không để ý đến tôi chút nào,
và ngay khi cú sốc ban đầu của tôi qua đi, tôi đã hiểu tại sao. Chúng hoàn toàn bị thu hút bởi các mục tiêu khác. Một trong số chúng đã quấn quanh Sam, anh ta trông như là đã chết giấc rồi, và hai con khác đang đè chân và người của Matt xuống đất, khiến anh phải cố gắng đánh chúng bằng nắm đấm của mình một cách vô ích. Những con còn lại đang theo dõi chặt chẽ, chờ đợi thời điểm tấn công. Adam, Matt lại hét lên cảnh báo. Tôi nghiêm túc đấy. Tôi đứng dậy và bước thẳng vào phòng. Có thứ gì đó rơi xuống đầu tôi. Tôi chạm vào nó, vì tôi còn phải làm cái quái gì nữa, và ngón tay của tôi trở nên nhấp nháp nhưng vẫn có màu như ngón tay. Tôi cảm thấy tim mình thắt lại trong lồng ngực, nỗi sợ hãi rằng đó có thể là nước bọt làm tôi lạnh sống lưng, nhưng ý nghĩ khác lóe lên, nếu đúng như vậy thì tôi sẽ phải ngửi thấy nó. Tôi rùng mình khi nhớ lại hơi thở hôi hám của sinh vật đó và lấy hết can đảm, ngẩng đầu lên. Cách tốt nhất mà tôi biết để mô tả sự kết hợp của những sợi dây nhỏ và những mảnh kim loại phía trên tôi là một cái tổ. Tôi đoán là điều này hợp lý nếu bạn nghĩ về nó theo nghĩa bóng. Hầu hết những thứ có cánh đều có tổ, phải không? Dù sao, tôi cũng không có nhiều thời gian để suy nghĩ logic, bởi vì một khối chất trong suốt khác đã rò rỉ ra từ một khe hở nhỏ trong tổ, và nếu phản xạ của tôi không được kích hoạt vào đúng thời điểm đó, nó sẽ rơi thẳng vào mặt tôi. Tôi cúi xuống để kiểm tra nó. Giờ đây dễ dàng quan sát hơn nhiều vì nó ở trước mặt tôi hơn là ở phía trên, và khi chạm vào tôi nhận ra rằng nó có kết cấu giống như một hỗn hợp lòng trắng trứng và một loại dầu nào đó. Matt, tôi nói, một cảm giác bồn chồn đang len lỏi vào bụng tôi. Tôi nghĩ có lẽ có thứ gì đó đang Tôi chỉ nói điều này với cậu một lần nữa thôi, Matt đe dọa, giọng vật vã. Cút ra ngoài. Cho đến nay, tôi đã không buồn đáp lại những yêu cầu của anh ấy, biết rõ rằng mọi cuộc tranh cãi sẽ chỉ làm lãng phí thời gian của cả hai chúng tôi, nhưng cuối cùng tôi cũng đề nghị, tôi sẽ không bỏ anh lại. Tôi xin lỗi, tôi không thể. Khi tôi nhìn lại anh ấy, bắt gặp ánh mắt anh ấy, đó là khoảnh khắc gần nhất với sự tuyệt vọng mà tôi từng thấy. Vẻ mặt, ngôn ngữ cơ thể của anh, ngay cả bên dưới con quái vật đang trói buộc anh, mọi thứ đều hét lên rằng anh đang thầm cầu xin tôi rời đi. Có chuyện gì đó không ổn, Adam, anh cố gắng nói, giọng căng thẳng. Rất không ổn, hơn hẳn chuyện này. Lúc đầu tôi không chắc lắm. Tôi nghĩ có lẽ tôi đã quên mất thời gian, nhưng đồng hồ, cậu có đeo đồng hồ không? Tôi không đeo. Cảm giác chìm xuống càng trở nên nặng nề hơn. Tôi nhìn theo ánh mắt lo lắng của Matt tới bức tường phía xa, nơi có chiếc đồng hồ kỹ thuật số lớn gắn phía trên một trong những màn hình hệ thống điều hòa. Nó hiển thị 3 giờ 30 phút. Cảm giác chìm sâu lan vào chân tôi. Tôi đến lúc 7 giờ, tôi ngớ ngẩn nói. Những ngọn đèn chết tiệt đã tắt. Bạn đã bao giờ ở trong hang động chưa? Loại bóng tối bao trùm dày đặc đến mức bạn không thể nhìn thấy bàn tay của mình trước mặt. Đó là cảm giác này, tối đen như mực. Tôi nghe thấy một tiếng rên rỉ, không phải của Matt, và cảm thấy một làn sóng nhẹ nhõm tràn qua tôi khi xác nhận rằng Sam chắc chắn vẫn còn sống. Tuy nhiên, tôi không biết làm cách nào để tiếp cận anh ta, hoặc không có cách nào để đánh giá vị trí của những con quái vật có cánh so với bản thân mình. Được rồi, đó là Matt, người bình tĩnh và chín chắn như tôi từng biết. Được rồi, Adam, cậu đâu? Tôi đây. Cậu có thể đi về phía tôi nếu tôi tiếp tục nói chuyện được không? Tôi nghĩ là được, tôi nói, ngập ngừng bước một bước về phía trước và sang trái. Chúng nó vẫn, nhưng ngay khi tôi hỏi, tôi đã nhận thức sâu sắc được điều đó. Sự im lặng, không có tiếng vỗ cánh, không xáo trộn, không có tiếng rít kim loại, không có gì cả. Cứ đi tiếp, Matt nói với tôi. Tôi không chắc liệu mình có thích sự đều đều trong giọng điệu của anh ấy hay không. Nó nghe có vẻ máy móc lắm. Tôi tiếp tục bước đi. Sam lại rên rỉ, nhưng không thốt ra được từ nào dễ hiểu nên tôi cũng chẳng thèm gọi anh ấy. Thay vào đó, tôi hỏi Matt, tôi sắp đến chỗ anh chưa? Tiếp tục đi, anh ấy nói, ngay phía trước tôi, đang ở gần rồi. Tiến thêm được vài bước nữa, tôi giật mình, rít hét lên khi cảm thấy những ngón tay lạnh buốt quấn quanh mắt cá chân mình. Nhưng Matt nhanh chóng đưa ra lời đảm bảo, không sao đâu, là tôi đây, và tôi thở ra một hơi mà tôi không biết mình đã nín thở từ lúc nào. Tuy nhiên, tiếp theo đó anh ấy nói những lời mà tôi chưa bao giờ nghe thấy trước đây, và nó khiến máu tôi đông cứng lại. Tôi cần giúp đỡ. Tôi nuốt khan, biết ơn trong một phần nghìn giây rằng bóng tối đủ dày đặc để che giấu nỗi sợ hãi của tôi. Giúp cái gì? Tôi hỏi,
cầu nguyện rằng giọng tôi có vẻ ổn định hơn. Tôi cảm nhận những thứ đang ở trên người tôi. Chúng mềm rũ ra khi đèn tắt và chúng quá nặng khiến tôi không thể tự mình di chuyển được. Ồ, tôi nói, Chúa ơi, được rồi, anh đã khiến nó nghe như kiểu tệ hơn. Đừng làm vậy nữa. Tôi quỳ xuống, dò xét xung quanh trước mặt cho đến khi nắm chắc được thứ mà tôi khá chắc chắn đó là cổ của một trong những con thú, và đếm to đến 3 để mắt biết khi nào nên đẩy. Cùng lúc tôi kéo cùng nhau, chúng tôi đánh bật nó ra, ném hình dạng bất động của nó xuống sàn bê tông với một tiếng vang. Một còn con kia ở trên chân tôi. Matt nói, chủ yếu là vậy. Chủ yếu. Trong một giây, không có gì xảy ra. Sau đó là một tiếng thở dài nặng nề, thất bại khi Matt nhấc tay tôi lên, dẫn nó lên trên bụng anh ấy để cuối cùng chạm vào một mảng da thịt ấm áp và ẩm ướt. Không dính, không giống như nhớt bám trên người anh ta từ đôi cánh của lũ quái vật. Thứ nước này khác. Đây là Matt. Không có phản hồi, nhưng anh ấy ấn xuống, hướng dẫn ngón tay tôi quấn quanh một thứ gì đó dài, hình trụ và bằng kim loại. Matt, có một cái gai ở cuối đuôi, anh ấy giải thích, như thể anh ta đang trò chuyện bình thường về ngày làm việc của mình. Nó không có gai hay gì cả nên không sao đâu, nhưng nó quá ướt nên tôi không thể kéo nó ra được. Tôi không thể nắm chặt được nó. Tôi nhắm mắt lại, tầm nhìn không thay đổi và chuẩn bị tinh thần. Được, tôi nói. Tôi đã để áo sơ mi ở lưng ghế dưới quầy lưu thông, nên tôi kéo áo thun qua đầu và quấn quanh đuôi của thứ đó, buộc mình không để ý xem nó thấm máu nhanh đến mức nào. Sẵn sàng chưa? Sẵn sàng, Matt lặp lại. Nhanh nhất có thể, để không kéo dài cơn đau hơn mức cần thiết. Tôi kéo cái đuôi lên trên và ra khỏi người Matt, ném nó xuống đất và tận dụng phần còn lại của adrenaline để đẩy phần thân còn lại khỏi đùi anh. Anh ấy không hề hé răng, nhưng hơi thở của anh trở nên ngắn và gấp hơn, không ổn định. Anh ổn không? Tôi hỏi, dù rõ ràng, không, anh ấy không ổn, nhưng anh ấy sẽ ổn, phải ổn. Trong một khoảnh khắc, tôi cho phép bản thân mình cân nhắc khả năng rằng đây có thể là lần cuối cùng khiến anh ấy phải đau đớn, rằng anh ấy sẽ chảy máu đến chết dưới tay tôi, và rằng không có gì tôi có thể làm để ngăn chặn điều đó. Nhưng rồi anh ấy rít lên, tốt lắm, và tôi cảm thấy tim mình bắt đầu đập trở lại. Tốt, tôi thở ra, vo tròn áo của mình lại và ấn nó vào lòng bàn tay anh. Đây, anh có thể ấn chặt nó vào vết thương không? Chắc là được. Hãy cố gắng đến xem cậu nhóc kia đi, xem liệu cậu có thể đánh thức nó không. Tôi ép bản thân đứng dậy, loạng choạng một cách mù quáng để cố gắng định hướng bản thân. Và rồi đúng lúc đó, Sam phát ra một âm thanh khe khẽ, đau đớn khác. Tôi bắt đầu tiến về phía đó, già chân trên mặt đất để nếu đến gần anh ấy, tôi sẽ không phát hiện ra bằng cách dẫm lên ngón tay anh ta và nghiền nát chúng. Đó là một quá trình dài dằng dặc, bao gồm việc di chuyển và dừng lại để lắng nghe, và di chuyển thêm và Matt hỏi liệu tôi đã đến chưa, và tôi trả lời chưa, nhưng cuối cùng, mũi giày của tôi chạm vào một cái gì đó. Tôi cúi xuống, miễn cưỡng đưa tay ra để chạm vào bất cứ thứ gì, và ngay lập tức tôi nhẹ nhõm khi nhận ra cảm giác chạm vào sợi tóc của con người. Này, tôi cố gắng dò tìm xung quanh để tìm vai anh ấy và lắc nhẹ. Sam. Tôi nghe thấy tiếng rên, nhưng không có câu trả lời thực sự. Sam, tôi lại nói, to hơn một chút và lắc anh ấy mạnh hơn một chút. Cố lên, thức dậy. Lần này tôi nghe thấy hơi thở của anh ấy nghẹn lại, nhưng tôi không biết đó là phản ứng với tôi hay vì sự đau đớn mà anh ấy chắc chắn đang phải chịu. Dù thế nào đi nữa, anh ấy vẫn không nói gì. Tôi đã tìm thấy anh ấy rồi, tôi gọi lại Matt, nhưng anh ấy không. Trắng, không chỉ là ánh sáng trắng, mà ngược lại với màn đêm tối đen. Ánh sáng trắng ở trung tâm của ngọn lửa. Ánh sáng trắng không thể xóa đi sau khi liếc nhìn mặt trời, cho dù bạn có cố gắng thế nào đi chăng nữa. Toàn bộ căn phòng chìm trong ánh sáng trắng đó, chói mắt đến nghẹt thở. Sau đó, cũng nhanh như khi nó đến, nó biến mất. Những ngọn đèn vàng mờ ảo bắt đầu nhấp nháy phía trên. Tôi thậm chí còn không nhận thấy rằng tiếng vò ve liên tục của các máy điều hòa không khí đã dừng lại cho đến khi nó khởi động trở lại. Các đèn báo màu xanh lá cây và đỏ nhấp nháy cùng nhau. Tôi vẫn đang cúi xuống bên cạnh Sam, và tôi không dám liếc nhìn anh ấy, sợ hãi về những gì mình sẽ thấy. Anh ấy hoàn toàn bất động, và hoàn toàn không bị thương. Tôi quay lại tìm Matt và nhận ra rằng anh ấy đã đứng dậy và di chuyển, cách chúng tôi khoảng nửa sàn nhà. Trên người anh không có một giọt máu nào. Anh ấy ném trả chiếc áo thun khô ráo, màu xám hoàn hảo lại cho tôi, và tôi đần người ra bắt lấy nó.
gần như choáng váng đến mức không thể mặc lại được. Cái gì? Đó là tất cả những gì tôi có thể nói được. Matt lắc đầu. Tôi không biết. Lũ quái vật đã biến mất. Tôi liếc nhìn lại Sam một lúc và sau khi xác định rằng anh ấy chắc chắn vẫn còn thở, tôi băng qua sàn đến lối vào, đưa mắt nhìn lên phía cái tổ. Nó vẫn ở đó, và chất sền sệt vẫn đang tích tụ bên dưới, một giọt khác sẵn sàng rơi xuống. Tôi không thể biết liệu những sinh vật đó có ở bên trong hay không, dường như không có bất kỳ chuyển động nào, và không có âm thanh nào thoát ra khỏi đó, nhưng tôi cho rằng chúng ở đó. Không có nơi nào khác để chúng đi. Trong thoáng chốc, tôi muốn hỏi Matt xem anh ấy có bật lửa không. Tôi muốn lấy cây thang ở bức tường phía xa đằng kia xuống, leo lên đó và đốt cháy lũ quái vật khi chúng còn đang nằm im. Nhưng tôi đã không làm thế. Thành thật mà nói, tôi không biết tại sao. Có lẽ vì tôi không thể đoán được hậu quả khi giết chúng sẽ là gì. Hoặc có thể, tôi luôn là một người có phần dễ thương cảm đối với các con vật lớn, hung dữ. Chúng chỉ đang cố gắng sống sót, bạn biết chứ, giống như chúng tôi. Dĩ nhiên là tôi không sẽ chịu chết, nhưng nếu thứ gì đó không chủ động gây hại cho tôi hoặc bất kỳ ai thân quen với tôi không thể tưởng tượng việc xóa sổ nó sẽ không giống như một vụ giết người máu lạnh. Và bên cạnh đó, không phải là tôi có bằng chứng rõ ràng, nhưng nếu tôi dựa vào trực giác, tôi thực sự tin rằng những gì đang chảy ra từ tổ đều tương đương với một loại nước ôi kinh tởm nào đó. Cảm giác giống như Matt đã bắn mẹ của chúng và bây giờ những con còn lại chỉ đang cố gắng bảo vệ em bé mới sinh của mình. Ngoài ra, tôi thực sự không có cách nào để đánh giá được việc đó sẽ diễn ra như thế nào. Chúng có thể cắn đứt đầu tôi ngay khi tôi đối mặt với chúng, vì vậy tôi nghĩ có lẽ tốt nhất là để những robot khủng long rơi này được yên. Tuy nhiên, điều tôi không thể để yên đó là Sam. Rõ ràng Matt cũng có suy nghĩ tương tự, vì khi tôi quay lại, anh ấy đang túm nách Sam, vẫn hoàn toàn bất tỉnh. Đây, tôi nói, lao tới chỗ họ, để tôi giúp. Matt giữ Sam để tôi có thể kéo cánh tay trái của anh ấy vòng qua vai tôi, cánh tay phải của anh ấy quàng qua vai Matt, và chúng tôi cùng nhau vật anh ấy xuống cầu thang, đóng sầm cánh cửa phòng máy an toàn phía sau chúng tôi. Ngay phía dưới, Willy đang đợi, mắt đảo điên cuồng từ Matt sang tôi rồi đến Sam. Cái quái gì đã xảy ra vậy? Nó hỏi. Tôi không chắc liệu nó muốn hỏi về lũ quái vật hay bước nhảy thời gian hay cái gì, vì vậy tôi rất biết ơn khi Matt trả lời. Nhiều chuyện lắm. Anh ấy còn sống. Ít nhất thì tôi cũng đủ an tâm để xác nhận đó là sự thật. Chỉ bị ngất đi thôi. Nào, Matt nói, hãy để cậu ta nghỉ ngơi ở đâu đó. Chúng tôi đưa anh ta ra khu vực dành cho trẻ em và đặt anh ấy lên một chiếc ghế lười, nghĩ rằng đó là cách an toàn nhất vì chúng tôi không tin tưởng anh ta có thể giữ thăng bằng. Phải tát rất nhiều vào mặt và dội một gáo nước lạnh vào đầu, nhưng cuối cùng, Sam cũng mở mắt ra. Chào, tôi lùi lại một bước, sợ sẽ làm anh ấy giật mình nếu đứng quá gần. Anh làm chúng tôi sợ chết khiếp đấy. Anh ổn chứ? Sam chớp mắt. Anh là ai? Tôi là Adam, tôi nhắc lại, bụng dạ tôi ngay lập tức lấp đầy nỗi sợ hãi. Anh đang ở thư viện. Anh đến để sửa điều hòa của chúng tôi. Nhớ không? Đầu Sam dần dần quay sang hai bên. Tôi nhìn sang Matt. Không sao đâu, anh đảm bảo với tôi. Có lẽ chỉ là một cơn chấn động thôi. Sao cậu không gọi cho bố cậu ấy? Hãy cho ông ấy biết chuyện gì đang xảy ra. Tôi nghĩ tôi có thể trông cậu ấy một lúc. Tôi đồng ý, vui mừng vì được ra ngoài. Được rồi. Rút điện thoại di động ra khỏi túi khi bước đi, tôi tìm kiếm nhanh trên Google về dịch vụ sửa chữa nhà Murphy, kiểm tra kỹ xem kết quả đầu tiên có ở đúng khu vực hay không. Trước khi tôi nhấn nút gọi ở dưới giờ làm việc, cầu nguyện rằng đó là một số điện thoại di động cá nhân vẫn có thể được liên lạc trong thời gian muộn như vậy. Sau hồi chuông thứ 3, một giọng cộc cằn trả lời, nhà Murphy. Tôi chờ đợi câu hỏi tôi có thể giúp gì cho bạn, hoặc có thể là một khẩu hiệu kinh doanh tệ hại nào đó, nhưng chẳng có câu nào xuất hiện. Xin chào, tôi bắt đầu run rẩy. Có phải là, ông Murphy? Một khoảnh khắc im lặng đầy bối rối và sau đó, tôi sở hữu doanh nghiệp, nếu đó là ý anh. Tôi nói, được rồi, tôi chỉ muốn, tôi là Adam Wood. Tôi làm việc ở thư viện mà con trai ông đến làm việc tối nay. Tôi chắc rằng ông đang lo lắng phát ốm cho anh ấy. Tôi biết lẽ ra anh ấy phải quay lại từ lâu rồi, nhưng tôi chỉ muốn cho ông biết rằng anh ấy. Tối nay Billy không nhận cuộc gọi nào. Trong đầu tôi xuất hiện âm thanh lốt đinh. Xin lỗi. Không phải Billy, là Sam. Một khoảng tạm dừng. Sau đó,
Tôi chỉ có một đứa con trai thôi, cậu bé. Đây có phải là một trò đùa gì không? Âm thanh lốt đinh trở nên to hơn. Để chắc chắn, tôi hỏi ông ấy có thể xác nhận vị trí của doanh nghiệp của mình không? Ông ấy làm được, một cách tức giận. Và không có nhà Murphy nào khác trong khu vực à? Theo như ông biết ấy. Cậu có quá nhiều thời gian rảnh rỗi đấy, nhóc, ông ta nói và cúp máy. Tôi quay trở lại khu vực dành cho trẻ em để thông báo với Matt rằng chúng tôi có một vấn đề. Khi tôi đến gặp anh ấy nói, chúng ta có một vấn đề. Tôi biết, tôi nói với anh ấy. Sau đó, khi não tôi bắt kịp, đợi đã. Một cái khác à? Chúa ơi, thế vấn đề của cậu là gì? Tôi bước lại gần Matt, hạ giọng. Bố của Sam, không biết anh ấy là ai. Matt đã cười một cái, không có sự hài hước trong đó. Tốt thôi, tôi đang nghĩ đến chứng mất trí nhớ, vì vấn đề của tôi là Sam không biết anh ấy là ai. Nhưng tôi vui mừng khi biết nó còn tệ hơn rất nhiều. Tất nhiên là chúng tôi đã gọi xe cứu thương, và tất nhiên là họ đã đưa Sam đến bệnh viện. Chúng tôi đã kể cho họ nghe tất cả những gì có thể, kiểu như tên anh ấy đã cho chúng tôi, lý do ngay từ đầu anh ấy đến thư viện, và việc anh ấy bị đập đầu và không thể nhớ được bất cứ điều gì, kể cả chính anh ấy. Tôi không chắc họ đã tìm ra điều gì, vì họ không được phép tiết lộ bất kỳ thông tin nào về bệnh nhân cho bất kỳ ai không phải là gia đình, điều mà Sam dường như không có. Tuy nhiên, điều tôi biết là khi anh ấy được xuất viện, anh ấy đã đưa địa chỉ của thư viện cho tài xế taxi. Chúng tôi đã chờ đợi nhiều ngày, nhiều tuần, hy vọng rằng bằng cách nào đó chúng tôi đã liên lạc nhầm người. Các bài báo hoặc áp phích tìm người đi lạc sẽ bắt đầu xuất hiện, rằng chúng tôi sẽ nhận được cuộc gọi hỏi về anh ấy từ công ty thực sự của bố anh ấy. Nhưng không có gì cả. Vậy, chuyện là thế đấy. Bây giờ anh ấy là một trong số chúng tôi. Anh ấy đủ hạnh phúc rồi. Có vẻ như vậy, dù sao đi nữa. Làm bất cứ điều gì anh ta có thể tìm thấy mà vẫn chưa được hoàn thành. Sắp xếp kệ khi Horace vắng mặt, dọn dẹp khi Della nghỉ ngơi, làm việc khi có khoảng trống trong lịch trình. Dịch vụ khách hàng tuyệt vời, cá tính, thân thiện. Hơn nữa, Willie giờ đã có bạn cùng phòng. Ý tôi là chẳng có nơi nào khác để anh ấy đi cả. Tôi không cảm thấy mình cần phải giải thích quan điểm của Matt về những đứa trẻ lang thang, trôi sông lạc chợ. Đặc biệt là khi anh ấy cảm thấy mình có trách nhiệm, giống như đó là lỗi của anh ấy. Tôi chỉ liên tục nhắc nhở bản thân rằng mọi chuyện đã có thể trở nên tồi tệ hơn. Anh ấy có thể đã chết. Tất cả chúng tôi đều có thể đã chết. Và anh ấy đang điều chỉnh tốt. Không có dấu hiệu nào cho thấy anh ấy đang bắt đầu nhớ lại cuộc sống cũ của mình hoặc bắt đầu nghĩ về nó. Chỉ có một điều. Thỉnh thoảng, khi anh ấy không tích cực làm việc, nói chuyện hoặc bận rộn, Sam sẽ đi lang thang. Lần nào tôi cũng tìm thấy anh ấy bên trong phòng cơ khí, ngay dưới chân cầu thang.